Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một món ăn đặc trưng của ẩm thực miền Bắc. Món ăn nổi bật với hương vị đậm đà và cách chế biến tinh tế. Hương vị hòa quyện giữa độ dai giòn của ốc, vị chua nhẹ của mẻ, vị bùi của chuối xanh và độ giòn ngậy của thịt ba chỉ. Mời các bạn cùng vào bếp làm ngay món ăn này với mình để đổi vị cho bữa cơm gia đình dịp cuối tuần này nhé. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Trước tiên, mình sẽ đi làm sạch ốc. Ở đây mình có sẵn 300g thịt ốc bu. Mình ngâm ốc với một chút rượu và muối trong khoảng 15 phút. Sau đó mình bóp cho ốc sạch hết nhớt và đem ốc đi rửa lại cho thật sạch và để ráo nước. Sau khi để ráo nước, mình sẽ ướp ốc với gia vị gồm có nửa muỗng cà phê hạt nêm, nửa muỗng cà phê mắm tôm, nửa muỗng cà phê bột nghệ, 1 muỗng canh mẻ, thêm vào 1 muỗng canh tỏi băm và trộn đều để riêng cho ốc thấm gia vị. Trước tiên mình sẽ tước vỏ chuối, chuẩn bị sẵn một thau nước muối, vắt thêm một ít chanh hoặc cho vào đây 1 muỗng canh giấm hòa tan. Tước chuối xong thì mình cho ngay vào thau nước để chuối không bị thâm. Mình cắt chuối thành những miếng vừa ăn như thế này và ngâm ngay vào thau nước để chuối ra hết mủ. Tiếp tục sơ chế những nguyên liệu khác. Hành lá thì mình cắt nhỏ. Và một nguyên liệu không thể thiếu trong món ôm chuối đậu, đó chính là lá lốt và tía tô. Lá lốt mình dùng khoảng 10 lá to, đem cắt nhỏ như thế này. Tía tô mình cũng cắt giống như vậy luôn. Để qua một bên để lát nữa nấu xong mình sẽ cho vào nha. Mình dùng thêm vài tép tỏi, đập dập và băm nhuyễn. Cắt thêm vài lát ớt. Và chẻ sợi hành lá để lát nữa mình trang trí ha. Đậu hũ ở đây mình dùng loại đậu hũ đã chiên sẵn. Các bạn có thể dùng đậu hũ trắng. Mình cắt nhỏ thành từng miếng vừa ăn và đem đi chiên giòn đều các mặt. Chuối xanh sau khi ngâm và rửa sạch mình để ráo nước. Bây giờ mình cho vào chiên sơ để chuối không bị rã khi ôm ha. Thịt ba rọi mình cắt nhỏ thành những miếng như thế này. Và để tạo màu cho món ba rọi ôm chuối đậu, mình dùng thêm một củ nghệ nhỏ giã nhuyễn. Sau đó hòa tan với một chút nước. Bạn có thể dùng nghệ tươi hoặc là bột nghệ đều được nha. Thịt ba rọi mình sẽ đem đi xào cho thịt ra mỡ và săn lại. Xào cho đến khi thịt chuyển màu vàng xém cạnh, ra bớt mỡ như thế này là được nè. Mình cho thịt ra một cái chén. Hôm nay mình dùng cái nồi đất này để ôm chuối đậu nè. Để lại trong nồi một chút dầu và cho tiếp hành tỏi vào phi thơm. Khi hành tỏi đã dậy mùi thơm thì tiếp tục cho ốc đã ướp vào xào.
Sau đó tạm cho phần ốc đã xào chín ra tô. Sử dụng lại cái nồi này, mình cho thêm một ít dầu. Phi hành tỏi cho thơm. Và cho phần chuối đã chiên sơ vào nè. Thêm 2 muỗng cà phê bột nghệ, 1 muỗng canh bột nêm, 1 muỗng canh mẻ, 1 muỗng canh mắm tôm và thêm vào 800 ml nước cho xăm xắp mặt chuối nha các bạn. Và bây giờ mình nấu cho đến khi hỗn hợp sôi. Và tiếp tục cho ốc đã xào và thịt ba rọi cháy cạnh vào luôn. Sau đó đậy nắp ôm trong khoảng 3 phút nữa trên lửa nhỏ vừa. Sau 3 phút thì mình mở nắp và cho đậu hũ vào. Đảo đều cho đậu hũ thấm nước sốt và tiếp tục đậy nắp lại, nấu thêm 3 phút nữa cho đến khi đậu hũ mềm và ngấm nước sốt. Lúc này mình sẽ nêm nếm gia vị lại một lần nữa cho phù hợp với khẩu vị gia đình. Trước khi tắt bếp, mình sẽ cho lá lốt, tía tô cắt nhỏ và hành lá vào. Sau đó đảo đều cho phần lá thấm sốt và tắt bếp. Bây giờ thì món đậu hũ ôm chuối đậu của mình đã dậy lên mùi của lá lốt và tía tô rất là thơm luôn. Bên cạnh đó, chuối, đậu và thịt đã mềm và ngấm gia vị. Mình tắt bếp và múc ra tô cùng thưởng thức thôi. Phần nước sốt đã sánh lại và đặc hơn một chút. Ốc dai giòn sần sật. Thêm vào đó là thịt ba chỉ mềm thơm và béo nữa. Chuối xanh bùi bùi hòa quyện cùng với mùi thơm của lá lốt và tía tô, mẻ và các loại gia vị tạo nên hương vị rất đặc trưng. Mình phải ăn ngay khi còn nóng mới ngon nha các bạn. Ốc bu ôm chuối đậu mình ăn với cơm hoặc bún, hoặc là các bạn có thể nấu thêm nhiều nước hơn để mình chan với bún, ăn như là một món nước cũng rất là ngon nha. Phần chuối thấm gia vị mềm thơm, đặc biệt là không bị rã. Thịt ba chỉ săn béo ngậy. Phần đậu chiên giòn thấm gia vị vàng ươm hấp dẫn lắm. Phần nước dùng sánh ngon đậm vị, có màu vàng ươm từ nghệ cũng rất ngon mắt. Chúc các bạn làm thành công với món ốc bu ôm chuối đậu để đổi vị cho bữa cơm gia đình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!